Même il y a des cellules d'autres origines, par exemple des cellules de type Hodgkin ou Richter-Sternberg, dans certains lymphomes T. Et les patients, cliniquement, ils peuvent ne pas avoir un gros syndrome tumoral, mais des petits ganglions partout, ou alors une maladie cutanée, des choses bizarres. Tại sao u lympho thì nó lại phức tạp hơn? Chẩn đoán là nó có những cái thách thức của nó, bởi vì là u lympho T chúng ta đã biết thì cái mật độ tế bào u nó đã thưa thớt nên là rất là khó phân biệt với lại cái sự xâm nhập viêm hay là cái sự phản ứng viêm. Cái thứ hai là hình thái nó rất là đa dạng, đôi khi nó giống với cái bào Richter đó, nhưng mà nó vẫn là một cái loại mà chúng ta phải nghi ngờ đến cái u lympho T. Bao giờ nó có hình thái bất thường thì ta phải nghi ngờ cái thứ ba là đôi khi cái hạch u lympho T như vậy, cái hạch liên quan nó lại thưa thớt nhỏ không nổi bật. Alors sur le plan clinique, les patients en général, globalement, présentent une mauvaise survie avec la chimiothérapie actuelle, conventionnelle, avec seulement à peu près 30% des patients qui sont survivants, qui vivent encore à 3 ans ou 5 ans. Et sans véritable progrès entre, par exemple, après 2005 ou avant 2005, selon le registre français. Như chúng ta biết thì u lympho T thì cái lượng sống cũng được tốt. Tên nó từ sáng là cao và nó điều trị là sống tốt nhỉ? Et ça, c'est valable pour pratiquement tous les lymphomes T, à l'exception quand même de quelques-uns qui ont un meilleur pronostic, notamment les lymphomes anaplasiques ALK+, ALK positif, on va revoir tout à l'heure. Et le pire, c'est si un malade rechute ou progresse, le temps de survie après est seulement de quelques mois. C'est-à-dire quand un malade rechute ou progresse. Như trên cái sơ đồ chúng ta biết thì cái u lympho mà không bị nói thì cái sống tốt hơn lên được trên 50%. Alors, ça c'est compliqué. C'est compliqué, ça représente, selon les classifications actuelles, c'est pareil, OMS et ICC, c'est la même chose globalement. Et vous voyez, on distingue les lymphomes T selon la présentation clinique essentiellement ganglionnaire, ou bien leucémique, ou bien extraganglionnaire, ou bien cutanée. Et en plus, il y a un certain nombre de lymphomes T qui sont associés à des virus, le virus HPV1 ici, et ici les virus EBV. Như các bạn đã thấy đây là một cái bảng rất là phức tạp. Lympho T biểu hiện lâm sàng rất phức tạp, có thể biểu hiện dưới dạng là một cái leucemia, một cái tổn thương hạch, một cái tổn thương ngoài hạch, một cái tổn thương da và một cái tổn thương có liên quan đến các tổn thương của virus EBV. Thì cái biểu hiện lâm sàng của nó rất là phức tạp, đa dạng. Alors en France, par exemple, et dans la plupart des pays occidentaux, les lymphomes à présentation ganglionnaire sont les plus fréquents. Ils sont regroupés en lymphomes TFH, dont le lymphome T angioïdoblastique, les lymphomes anaplasiques, alors ALK+, ou ALK-, ou sur un plan inter, et puis ceux qui sont un diagnostic d'exclusion, qui sont les lymphomes T NOS, non otherwise specified. Ở Pháp thì có hai cái loại u hay gặp, u lympho hay hiện hay gặp nhất đấy là u lympho T mà cái phân tích nhiễm miễn dịch mạnh, và u lympho T gọi vi mà có ALK âm dương biểu hiện là cái loại vi, thì cái hai loại đấy là hay gặp nhất. Và nếu như và cái loại lympho T loại vi thì được gọi là lympho T NOS. Alors, parmi les lymphomes extraganglionnaires, je ne parlerai pas, mais qui sont fréquents, hein. Il y a les lymphomes cutanés, le lymphome T cutané épidermotrope, mycosis fongoïde, syndrome de Césarine, dont on a parlé hier, Madame Hélène Moins, et j'en parlerai pas aujourd'hui, mais qui sont fréquents. Et parmi les autres non cutanés extraganglionnaires, il y a une entité qui est fréquente, je pense, chez vous, en tout cas dans l'Asie du Sud-Est, et même en France, c'est le plus fréquent des lymphomes extraganglionnaires, c'est le lymphome extraganglionnaire LKT nasal type associé à l'EBV. Có ba cái loại u lympho, như chúng ta biết thì u lympho T ở dạng là gần nhất rồi. Và hôm qua thì có giáo sư đã trình về hội nghị thì có hai cái loại gần nhất là MF và hội chứng
CDRD đấy là hai cái hay gặp nhất ngày hôm qua là trình bày hội nghị. Sau đó thì đến cái u lympho T ngoài hạch và lympho T chúng ta cũng biết là lympho T điểm tiêu hóa. Sau đó thì đến lympho T liên quan đến vùng mũi họng, liên quan đến nhiễm ODG. Alors, je ne vais pas essayer de décrire chacun des lymphomes comme ça va être très normatif, mais plutôt de voir comment on approche le diagnostic en fonction de quelques questions. En pratique, PTCL identification. Chúng ta đã thấy là vừa rồi là những cái sơ đồ này thì nhìn thấy rõ được cái tổng quan mô hình của các cái lympho của hiện. Bây giờ chúng ta sẽ đi sang cái bước. Alors, la première question, c'est que un infiltrat inflammatoire dans n'importe quel tissu est généralement fait majoritairement de lymphocytes T, un petit lymphocyte T. Est-ce que c'est pour autant un lymphome T? Le plus souvent, ce n'est pas un lymphome T. Donc, comment on distingue parfois un lymphome T d'une condition d'un infiltrat T réactionnel? Như chúng ta đã biết đứng trước một cái ca lympho T thì bao giờ chúng ta đặt một cái câu hỏi là cái lympho T đấy nó là xâm nhập viêm phản ứng hay là nó là u, thì chúng ta phải nên cái câu hỏi mà các thực hành bắt buộc phải đặt ra đối diện với lympho T. Et les deux girafes se ressemblent, il y en a un qui est peut-être un lymphome T et l'autre pas. Alors, l'infiltrat lymphoïde T dense, même quand il y a des atypies cytologiques, quand les lymphocytes sont un peu anormaux, mais quand il a un phénotype T cellulite, il faut réfléchir, il ne faut pas tout de suite faire un diagnostic de lymphome. Ça peut être la conséquence d'un infiltrat réactionnel à une infection virale ou à une condition dysimmunitaire. Trong thực tế thì chúng ta phải khi thấy một cái u lympho T, một cái xâm nhập viêm lympho nó hơi bất thường, chưa chắc đã phải lympho T, mà chúng ta phải đặt ra câu hỏi là nó có nhiễm virus này kèm theo không. Nếu như nó có nhiễm hoặc là có gì thì có thể thay đổi bất thường, kể cả về mật độ, về hình dáng thì cũng có thể đấy là xâm nhập phản ứng viêm chứ không phải là lympho T. Thì là chúng ta cũng đặt câu hỏi là có phải lympho hay không. Parmi les pièges, notamment, parmi les infections virales, il y a la mononucléose infectieuse. Si on prélève une amygdale ou un ganglion au cours de la mononucléose infectieuse, ça peut ressembler à tout, du Hodgkin au lymphome B au lymphome T, parce que vous avez une importante réaction antivirale faite de lymphocytes T cellulites qui peuvent être proliférants, actifs et un peu atypiques, et qui peut être observé sur la biopsie et mimiquer un lymphome. Vậy khi nhiễm virus thì cái virus sẽ xâm nhập vào tế bào T, nó làm cho tế bào T có thể biến đổi là phản ứng của bạn, thì cái điều đó nó sẽ làm thay đổi hình thái. Chúng ta rất khó để biết nếu thực sự có phải là một cái lympho T thực sự hay không. Chúng ta phải luôn luôn chú ý là khi nhiễm virus là hoàn toàn là có thể biến đổi thay đổi hình thái. C'est aussi valable pour le virus HHV, les virus du groupe herpès HHV. Et puis une autre maladie qui est piégeante, qui est un piège, c'est les maladies, les lymphadénites nécrosantes histiocytaires non suppurées ou lymphadénopathie de Kikuchi et Fujimoto, qui peuvent aussi, dans la phase proliférative, être caractérisées par une population abondante de lymphocytes T atypiques cytotoxiques, cellulite plus. Đặc biệt là trong những cái trường hợp mà nó có cái phản ứng hoại tử như là bệnh Kuchiki, thì khi đó thì người ta sẽ có cái tế bào T xâm nhập và phản ứng rất là thay đổi nhanh, rất là nhiều. Đó, và cái nữa là người ta sẽ chú ý đến cái tích của cái tế bào T, các cái tế bào T viêm CD4 và CD8, thì điều đó người ta phân biệt giữa một cái lympho T thực sự hay là một cái phản ứng của tế bào T do những virus ở trong những trường hợp mà viêm hạt có hoại tử các cái của mô bào. Alors, juste un petit quiz là. Donc c'est une jeune fille de 15 ans, signes généraux, elle a de la fièvre, un maigrissement,
Elle a des ganglions hypermétaboliques, plusieurs, et on nous dit qu'il n'y a pas de contexte infectieux. Đây là một trường hợp một bé gái 15 tuổi bị hội chứng các dấu tay chuyển hóa. Alors vous voyez la morphologie, hein. Ici c'est un grossissement relativement fort. Là on voit qu'il y a des cellules atypiques d'allure lymphoïde, d'accord, qui sont très prolifératives, T67 qui sont CD8 et CD8 souligne les atypies cytologiques et qui sont granzyme B positifs. À quoi pensez-vous de cette jeune fille? Trường hợp này thì các bạn thấy là có tăng tế bào dạng lympho sau là bên kia khá là bất thường trên HE. Thế sau đó thì người ta khi như ở đây bác chỉ là tăng tế bào lympho rất là bất thường, dạng tế bào lympho ở đây thì 67 tăng rất cao, và nhưng mà các tế bào này thì biểu hiện là CD8 dương tính, tất cả những tế bào to rất cao và có cái B dương tính ở đây. Và các bạn nghĩ gì? Các bạn thì là cái Peut-être regardez bien ici, le CD20, même si on ne voyait pas bien à la chelette, montre qu'il persiste des follicules. Ở đây thì các bạn thấy là so sánh với cái tiêu bản là E thì có những vùng nó vẫn còn tồn tại ở đây, những vùng này nó vẫn và có những vùng nó vẫn tồn tại các cái tố giác. Alors lympho ou pas lympho? Theo các bạn thì có phải lympho không? Qui est pour le lympho? Qui est contre le lympho? Il y a beaucoup d'abstention. Bon, d'abord, avant de faire un diagnostic de lymphome chez un enfant, réfléchissez bien. Il n'y a pas 36 lymphomes T que font l'enfant, c'est le lymphoblastique. Là, ce n'est pas lymphoblastique, c'est l'anaplasique ALK+. Các bạn chú ý, đứng trước một cái đứa bé, chúng ta không nên chẩn đoán là một cái lympho T. Chỉ chẩn đoán theo trường hợp đó là lympho T, thì lymphoblastic có nghĩa là lympho hoặc là anaplasic là hai cái tip mà có thể gặp. Donc a priori, pour vous, ce n'est pas un lymphome, c'est un enfant, ça ne doit pas être un lymphome. Et en plus, l'architecture, elle est respectée. Et en plus, quand vous regardez au milieu des grosses cellules affreuses, il y a beaucoup de corps apoptotiques. Donc c'est la guerre entre des lymphocytes T cytotoxiques et quelque chose. Như các bạn nhìn lại ở đây thì ở đây có vùng cấu trúc thay đổi, nhưng có vùng dẫn được cấu trúc. Thế thì mà thay sang đây ta xem lại cái vùng này để thấy rằng là các cái tế bào này nó có vẻ như nó thay đổi và nó có các cái hoại tử ở trong tương và trong nhân nó thay đổi chứ nó không nó là chủ yếu là dạng apopto xét theo chương trình. Et a priori, c'est une image histologique de lymphadenite ischiocytaire nécrosante non suppurée dans une phase proliférative, donc piégeante, puisqu'il n'y a pas la nécrose, mais vous avez tous les corps apoptotiques. Donc peut-être si on avait attendu quelques jours, il y aurait eu une belle nécrose, mais qu'on n'a pas. On est dans la phase proliférative. C'est une jeune fille de 15 ans avec les symptômes B et la polyadénopathie. C'est probablement, vous devez dire aux cliniciens de rechercher une maladie auto-immune, notamment un lupus. Và ở đây thì Pas un lymphome B. ở đây thì các tế bào này là chủ yếu là các cái chất theo chương trình và tế bào mô bào là chủ yếu. Thế thì nó không vào không có hoại tử. Thế thì ta quay lại với một cái cháu bé mà có cái hội chứng B rồi là trẻ như này thì đây là nghĩ nhiều đến là một cái bệnh lý biết. Alors, il y a des petits critères, hein. Vous pouvez regarder s'il y a des cellules, si vous faites l'immunohistochimie, vous pouvez regarder s'il y a des histiocytes qui expriment la myéloperoxydase et regarder s'il y a des îlots de cellules CL123+, plasmocytoïdes, mais ça suffit la chose, et l'immunité. Et la clinique. Và có những các marker để ta sử dụng lipid là ta sẽ phân tích cái thành phần, ví dụ như là ta dùng CD20 để ta tìm các cái
tâm năng info. Tiếp theo thì chúng ta sẽ đánh giá có phải là mua vào hay không trong dùng cái CD68 để các phương tiện mua vào, và đặc biệt là CD123 là nó sẽ biểu hiện các cái tế bào mà chuyển dạng tương bào. Vous avez compris, c'est difficile. Je vous ai fait un petit peu peur là tout de suite. Mais ça veut dire une chose, le contexte clinique, d'accord. Deuxième chose, ça veut dire de faible grossissement. Parce qu'en fait, là, je vous ai montré des images au fort grossissement, mais au faible grossissement, il reste des follicules. Donc, vous ne faites pas tout de suite, n'allez pas tout de suite au grossissement 40 pour vous faire peur. Regardez d'abord au faible grossissement. Trước tiên là chúng ta sẽ phải chú ý đến các cái triệu chứng lâm sàng. Cái thứ hai là cái sự nở to, cái sự nở to và cái nở to và cái cấu trúc. Chúng ta phân tích dựa vào đó, chúng ta phân tích thì nó sẽ đi đúng hướng. Alors, juste pour conclure sur cette première question qui est est-ce que c'est réactionnel ou est-ce que c'est un lymphome T, même si l'infiltrat est dense avec quelques atypies, surtout s'il est CD8, pensez à des maladies réactionnelles, virus, maladies mononucléose infectieuses, Kikuchi Fujimoto dont j'ai parlé tout à l'heure, mais aussi les syndromes auto-immuns lymphoprolifératifs. Importance de l'architecture, est-ce que c'est focal? Importance de la cytologie, importance du phénotype T aberrant. Alors, on n'a pas kappa lambda dans les lymphomes T, mais on a le phénotype aberrant à condition d'avoir un bon contrôle interne positif. D'accord? Là, on voit bien que les cellules atypiques, qui ressemblent à des œufs sur le plat, sont CD3+, mais CD7-, parce qu'il y a des lymphocytes T réactionnels qui sont bien CD7 positifs. D'accord. Trả lời cho câu hỏi mà đây là cái phản ứng viêm hay là canxi thực sự ác tính của tế bào lympho T, thì chúng ta đã biết dù rằng trên mô bệnh học chúng ta có cái hình ảnh là xâm nhập tế bào dạng lympho mà rất là không điển hình, rất ít đến, nhưng chúng ta nên làm máu mô miễn dịch để chúng ta để thấy đấy nó những tế bào đó nó hoàn toàn là biểu hiện của CD8, thì chúng ta sẽ nghĩ đến các cái phản ứng xâm nhập viêm phản ứng, và lúc đấy chúng ta đi tìm xem nó có nguyên nhân virus hay không, có các bệnh Kikuchi hay không, và hội chứng các cái bệnh thực viễn hay không. Và cái điều quan trọng để nhất chúng ta đó là thứ nhất là về cấu trúc, nó còn nở rộng cấu trúc và nó nở rộng thôi, nhưng mà nó vẫn từng vùng một, nó không xóa, nó vẫn kiểu nó đặt bản đồ đó và nó không xóa hoàn toàn. Cái thứ hai nữa là về mặt tế bào học, chúng ta đánh giá và nhìn nhận là nó cũng có bất thường, dù rằng nó bất thường nhưng nó không quá bất thường. Cái thứ ba nữa là nó không nó có những cái biểu hiện của cái hình như phân T, tế bào T bất thường một chút, ví dụ như ở đây tế bào CD7 là tiêu chí này, thế thì và có những yếu hay không, có chút Ce qu'on appelle la perte antigénique, c'est uniquement parmi les 4 antigènes CD2, 3, 5, 7 qui normalement sont exprimés par les lymphocytes T. Tous les lymphocytes T normalement co-expriment. Ce n'est pas CD4, CD8, puisque un lymphocyte T il est soit CD4, soit CD8. C'est vraiment CD3, CD5, CD2, CD7. Ça doit être pareil, avec le beau contrôle positif. D'autre part, avant d'analyser une lésion, vous n'hésitez pas à regarder le BV, puis si vraiment c'est difficile, vous pouvez faire un réarrangement des gènes du récepteur T, puisqu'un lymphome T, c'est une population clonale qui a tous le même réarrangement des gènes du récepteur T. Et éventuellement, de temps en temps, on se sert de séquençage, mais j'ai mis en gras le contexte clinique. Và chúng ta đã biết thì bình thường cái tế bào T nó sẽ biểu hiện tất cả các cái kháng thể trên bề mặt, nó biểu hiện hết là từ CD2, CD3, CD5, CD7, đương nhiên là có CD4, CD8. Nếu như mà nó biểu hiện mất một bất thường hay là cái phenotype thì lúc đấy là nó nếu như là nó mới là tế bào lympho ác tính. Cái thứ hai nữa là chúng ta đánh giá cái sự phát triển đơn giản. Tuy nhiên cái càng khó đó thì chúng ta phải dùng kỹ thuật sinh học phân tử NGS
và cuối cùng là đối chiếu lâm sàng. Alors, maintenant, on va passer dans la deuxième partie, c'est on va voir un peu quand même les lymphomes et comment classer ces lymphomes en première approche. Alors, sûrement au Vietnam, vous avez de très très bonnes informations cliniques quand les prélèvements arrivent, mais en tout cas en France, ce n'est pas toujours le cas. Mais on a quand même, en général, l'identité du patient, on a son âge. Là, je vous ai dit tout à l'heure, c'était quand même chose d'important, parce qu'en fonction de l'âge, on voit les maladies qui existent, et on a le cycle de la biopsie, et puis on a nos yeux qui pleuraient, c'est-à-dire on a la morphologie. Từng bước một đây, bây giờ tôi sẽ trình bày từng bước một để chúng ta phân tích để đạt được cái sự chẩn đoán của cái hành vi. Thế thì cái đầu tiên gọi là lâm sàng. Thế thì có thể bây giờ pháp thì khó tiếp cận lắm, nhưng mà chắc là Việt Nam và các bạn thì tiếp cận thông tin lâm sàng nó tốt hơn. Cái sự quan hệ với bác sĩ lâm sàng tốt hơn thì chúng ta không bao giờ quên cái điều đó. Có là về tuổi về bệnh của bệnh nhân. Cái thứ ba Et en France, on a aussi autre chose qui s'appelle le téléphone. Alors, vous avez tous un téléphone et on peut téléphoner aux cliniciens. Alors, la question qui va se poser, c'est est-ce que c'est une présentation leucémique? Est-ce que vous avez une biopsie ostomédulaire, par exemple? Est-ce que c'est au contraire, et sur le plan de l'HES, la morphologie, est-ce que la prolifération semble lymphoblastique ou plutôt mature? On va revoir ça tout de suite. Et est-ce que si c'est un lymphome T, est-ce qu'il est plutôt ganglionnaire, cutané ou extraganglionnaire, non cutané? En fonction de ça. Và cái bước thứ hai là chúng ta phải đặt câu hỏi và chúng ta phải tìm hiểu xem là có phải là đây là một cái bệnh leuco hay không, hoặc tăng sinh bạch cầu hay không, và cái tế bào đó nó tăng sinh là dạng nguyên bào hay là cái tế bào T nó trưởng thành rồi, là cái rất quan trọng. Và cái nữa là cái biểu hiện của nó biểu hiện là hạch hay biểu hiện là da hay là biểu hiện là ngoài hạch, thì đấy là chúng ta phải. Vous avez des téléphones plus modernes que ça. Ok. Alors, deuxième question, parce que ça c'est important sur le plan clinique. Est-ce que c'est une prolifération immature, c'est-à-dire thymique, lymphoblastique, ou est-ce que c'est un lymphome T mature, c'est-à-dire post-thymique? Vous savez que la différenciation T se fait dans le thymus, d'accord, et que les lymphomes qui sont dérivés des cellules du thymocyte, on les appelle des lymphomes ou des leucémies lymphoblastiques. Et ceux qui sont développés des lymphocytes T qui sont sortis du thymus, qui ont été éduqués dans le thymus, on les appelle des lymphomes T périphériques ou matures. Cái bước thứ hai là chúng ta quan trọng nhất là chúng ta phải tìm xem sự tân sinh của cái bào này là nó có phải là cái u lymph T của cái nước hay không. Cái đấy là rất là quan trọng để chúng ta, và hay là u lymph T của ngoài cái nước, đặc biệt là cái tính chất non của nó, tính chất tăng sinh non của nó. Alors, le lymphome lymphoblastique, c'est caractérisé par une prolifération monotone de type blastique, avec souvent des mitoses, même si les cellules ne paraissent pas grandes, et ça survient dans le thymus, donc ça survient généralement dans le médiastin, même si, médiastin antérieur, même si ça déborde le médiastin pour atteindre les ganglions cervicaux, la moelle avec une extension leucémique et le sang. Như chúng ta đã biết ở đây thì tế bào tân sinh mà dạng lymphodon thì nó rất là đều nhau và tất nhiên là dầu nhân chia, và chúng ta chú ý cái vị trí tân sinh của nó có thể ở trong cái nứt thì dễ rồi, trong cái nứt hoặc ở ngoài cái nứt đôi khi là hạch vùng cổ, chúng ta phải xem là cái vị trí tân sinh liên quan đến cái nứt hay không, liên quan đến thất hay không, liên quan đến hạch vùng cổ hay không. Alors, je disais hier que les lymphomes, c'est l'équivalent tumoral d'une population normale. Donc là, c'est l'équivalent tumoral d'une population de thymocytes qui, à l'état normal, ont un phénotype immature, c'est-à-dire expriment la TDT, souvent 50% CD1A, 50% également CD10, parfois même CD34, et le Ki67 est élevé.
Page. Cái thứ hai nữa là ta phải thấy được cái sự đơn dòng, có nghĩa là ta phải loại trừ được cái tế bào T của tuyến ức. Đấy, ta phải và cái đó là cái rất là quan trọng, là bởi vì tuyến ức nó có cái tế bào lympho T rất là khó nhận biết cái sự tăng sinh đơn dòng này. Và đương nhiên khi mà tăng sinh lympho T non ở tuyến ức thì cái biểu hiện miễn dịch của nó hàng đầu là TDT, nó là cái dấu hiệu, là một cái marker cực tốt để khẳng định đây là tăng sinh đơn dòng của T. Sau đó thì đến CD1A, CD10, CD34, những cái marker mà hữu ích cho cái việc mà khẳng định đây là cái tăng sinh của T non. Bien sûr, en plus des marqueurs T comme CD3 ou CD7, mais attention, le diagnostic différentiel peut être avec certains thymomes qui sont riches en thymocytes. Alors la classification des thymomes, ce n'est pas mon sujet, c'est trop compliqué pour moi, mais vous devez faire une cytokératie pour éliminer un thymome, to exclude le thymome. Đấy như thầy cũng nói là cái quan trọng nhất là đương nhiên là tế bào T thì nó phải là CD5, CD3 rồi, nhưng mà ta phải phân biệt bằng được với lại đấy nó có phải là một cái nước ấy nó phải là cái thymome không? Phân biệt với thymome thì đương nhiên là cái vùng tân sinh đơn giản đó hoặc là CK thì nó sẽ còn sót lại những cái tế bào thymocyte đấy, thì nó sẽ là thymome, còn nếu đơn giản thì nó sẽ không có cái thymocyte. Alors quand c'est difficile, on peut regarder s'il y a un réarmement du gène du récepteur T ou des anomalies génétiques qui sont décrites dans cette maladie et qui ont parfois un intérêt pronostique un peu dans le traitement. Mais en général, le diagnostic il est facile parce que c'est monotone, lymphoblastique, c'est T et ça exprime le marqueur TDT ou CD1A et il n'y a pas de réseau. Donc c'est facile. Et le contexte clinique aussi. Donc c'est facile. Đấy thì tổng kết lại chẩn đoán lympho T đối với ông ấy thì rất là dễ thôi, không có gì là khó cả. Chúng ta có một cái đặc điểm lâm sàng đơn giản và cũng chẳng cần thì sinh học phân tử nhiều, chỉ cần những cái này đấy là có cái sự chuyển đoạn của cái đối với cái tơ của tế bào T thì nó có ý nghĩa tiết được một chút nhưng cũng không có gì lớn. Còn đặt vấn đề chẩn đoán thì có một sự tăng sinh đơn dòng, có cái TDT, CD1A rất nọ kia thì đã là rất là quý và nó chẩn đoán được, và đối với ông thì nó rất là dễ. Alors troisième point, on a éliminé la pathologie réactionnelle, on a éliminé le lymphoblastique. Maintenant, on a vu qu'il y a une prolifération atypique diffuse de cellules T atypiques. Qu'est-ce que c'est comme lymphome T? Il reste beaucoup de catégories et ça va dépendre, la classification va dépendre de la présentation ganglionnaire. Je ne parle pas des cutanés aussi, hein, cutanés ou extraganglionnaires non cutanés, et va être basé aussi sur la morphologie, l'âge, le siège de la biopsie et le contexte clinique. Đối với lại chúng ta, vậy thì cái quan trọng nhất đối với lympho T là chúng ta phải định dạng ra tít vào được và chúng ta loại trừ được. Đấy, loại trừ đó không phải. Thế thì chúng ta đã biết là tế bào T cực kỳ đa dạng. Vậy thì chúng ta phải phân tích nó dưới cái nhìn là nó có phải biểu hiện hay không hay là ngoại hành, và nó cái vì là bởi vì cái hình thái của nó cực kỳ đa dạng. Alors peut-être sur cette plaque, deux choses qui sont importantes. Vous voyez que les lymphomes leucémies liés à l'HTLV1, alors on verra tout à l'heure l'HTLV1, je ne pense pas qu'il y en ait beaucoup au Vietnam, mais peut-être qu'il y en a un petit peu quand même, peuvent avoir une présentation morphologique très variée, ressembler à tout et n'importe quoi. Et la deuxième chose, c'est que vous voyez le PTCL-NOS, je l'ai mis en petit, parce que normalement ça n'existe pas. C'est un diagnostic d'exclusion. Hai cái chú ý đầu tiên đấy là một cái thứ nhất là một cái lympho T mà liên quan đến cái con virus HTLV1, con virus mà nó hay gây ra bệnh Cassin đó, thì con virus này thì cái này nó là một cái mà đối với ông cũng khó, là bởi vì hình ảnh nó quá như là đa dạng mà phức tạp, thì có khi lúc nào phải người ta sẽ phải xác định con virus này. Đối với trường hợp đó thì trường hợp là chúng ta rất là quan trọng, rất là khó. Cái thứ hai nữa là cái lympho T mà LS không được làm, nó là rất mà cái này thì nó rất là hiếm, hình thái nó cũng có thể nó tồn tại trong, người ta cũng nêu trong
gặp thì rất ít. Thì cái đấy thì chúng ta có một cái loại nó cực kỳ hiếm và bị thái nó rất phức tạp. Thì hai cái loại đấy là chúng ta chú ý biết đến đó. Đầu tiên là loại nhiều nó ít thôi. Alors, ça va? C'est ok. Ok. Donc, on va commencer maintenant par ceux, les lymphomes, qui ont une présentation ganglionnaire, essentiellement. Enfin, prédominamment ganglionnaire. Vous voyez, toujours entre la clinique et la morphologie. Et là, vous n'avez pas 36 possibilités. Il y a 3 possibilités majeures. C'est le lymphome TFH, les lymphomes anaplasiques, ALK+, ou ALK-, et puis éventuellement éliminer un envahissement ganglionnaire par un autre lymphome extraganglionnaire. Et puis si vous n'avez rien trouvé, peut-être que c'est un PTCL ANOX. Trước tiên là chúng ta xem là cái trước tiên là chúng ta xem cái lymphome của hạch và tuy nhiên là chúng ta phải đối chiếu với cái lâm sàng, cái biểu hiện của u. Thế thì cái đầu tiên cái đây là luôn luôn là cái tích đầu tiên là cái tích lymphoten ngoại vi. Thế thì cái đó là cái hay gặp nhất. Sau đó thì chúng ta sẽ phân biệt với lại cái tích lymphoten mà ngoài hạch nó xâm nhập vào đó là các cái tích khác. Thì chúng ta tiếp cận một cái lymphoten với cái chúng nốt và thì chúng ta sẽ phải đặt vấn đề lần lượt như vậy. Alors, premièrement, on va commencer par voir les lymphomes anaplasiques qui sont caractérisés par des cellules de très grande taille qui parfois infiltrent les sinus, ont tendance à infiltrer les sinus, à réaliser un aspect pseudométastatique et qui expriment CD30 dans toutes les cellules tumorales. Và tiếp đến một cái loại u lympho thứ hai là rất như là giảm biệt hóa. Đấy là cái loại u lympho nó hay ở trong cái xoang mạch CD30, tất cả các tế bào CD30 đều dương tính. Để chúng ta chú ý là cái loại u lympho T anaplasique mà nó liên quan đến tất cả các cái xoang mạch. Vous voyez l'aspect morphologique avec les cellules qui parfois ont un aspect, on dit hallmark, avec un noyau réniforme, kidney shape, as you can see here, kidney shape dans un grand cytoplasme abondant et clair. Et vous voyez ici, toutes les cellules tumorales sont CD30, vous voyez ici les cellules hallmark que je discute tout de suite. Alors derrière cette morphologie uniforme, d'accord, qui paraît uniforme, il y a en réalité plusieurs maladies selon l'anomalie génétique et selon le site de l'implantation de la tumeur, systémique, ganglionnaire ou cutanée ou au niveau, au contact d'un implant mammaire. Cái loại u này thì đầu tiên là về mặt xét về mặt tế bào thì cái tế bào này nó rất là bất thường, nổi bật là nhân hình thận với lại cái bảng tương rất là rộng và rất đều, nó rất là đều nhau và nó cái nổi bật nhân cái bất thường nhân này nó rất là đồng đều và khi lượng CD30 thì nó dương tính rất mạnh và đồng loại, cái dương tính rất là đồng loại đó. Và chúng ta luôn luôn nhớ là các cái hạt nhân rất là nổi bật. Cái loại này thì thường thường là có liên quan đến các cái vị trí, ví dụ như là vú, xoang mạch, là những cái vị trí mà chúng ta chú ý cả cái biểu hiện của nó nữa và nó rất là ấn tượng là cái hình ảnh nó rất là bật. Alors quand vous avez ça, vous devez faire une immunohistochimie pour ALK. Il faut avoir l'anticorps anti-ALK ou envoyer le cas pour faire l'anticorps anti-ALK pour définir si ce lymphome anaplasique est ALK positif ou ALK négatif et bien sûr connaître la présentation clinique cutanée, vous savez bien si c'est un prélèvement cutané ou bien si c'est un prélèvement qui est dans la capsule par exemple autour d'une prothèse mammaire. Cái bước thứ hai nữa là chúng ta phải nghĩ ngay để làm ALK. Nếu như ALK mà dương tính thì ta sẽ kết luận là u lympho anaplasic là ALK dương tính và nếu âm tính thì kết luận âm tính và vị trí gắn với vị trí ví dụ như của vú, của da thì ta gắn với đưa ra cái chuẩn đoán ở đâu và âm về dương tính cái ALK.
If CD30 is negative, how to do that? If CD30 is negative, it is not a priori an anaplastic large cell lymphoma. The only exception is the small cell variant of large cell anaplastic lymphoma, in which CD30 sometimes, but it's very rare. It's only in very young children, and I see maybe one case every 2 years, and in which you have probably only a percentage of the cells that are positive. But usually you cannot access the diagnosis of anaplastic large cell lymphoma if all tumor cells are not positive for CD30. You need 100%. Bác sĩ Tờ thì câu nếu như là cái vừa rồi tiêu chuẩn chẩn đoán của nó là CD30 dương tính, bác sĩ Tờ hay là nếu CD30 âm tính thì có trả lời không? Thì ông ấy giải thích là đôi khi là nó có cái tiếp variant, cái tế bào nhỏ vào cái đấy nhưng mà nó hiếm lắm và gần như là không gặp mấy, nhưng mà đặc biệt là cái tiêu chuẩn chẩn đoán là dựa vào CD30, thế thì 30 thì gần như là dương tính 100%. Đấy là cái tiêu chuẩn này của Udifote anaplastic, còn A là tiêu chuẩn anaplastic và 30 là tiêu chuẩn chẩn đoán. Alors, en effet, comme d'habitude dans tous les tumeurs, dans les lymphomes, il y a une variation cytologique, mais 80% des cas ont un aspect comme ça pseudo-métastatique avec des très grandes cellules CD30+. Et puis chez l'enfant, il y a 10 à 15% des cas qui peuvent être comme ça, petites cellules ou lymphohistiocytaires. Il faut penser à faire le CD30 parce que même là, il y aura quand même des cellules CD30, et là il y aura des cellules CD30. Et puis pensez à faire ALK, dont l'expression est le reflet indirect de la translocation de cette tyrosine kinase avec un gène qui est soit la nucléophosmine, soit un autre partenaire, et qui entraîne cette fusion, une hyperexpression de ALK. Về yếu tố trong quá trình đó thì cái loại như này nó có cái sự trộn gen, do nó chuyển động nó mất hai chuyển động ADK với cái NMT này nó gắn với nhau, nó gọi là lithium, thì nên là nó có sự biểu hiện ADK. Thế thì và các cái biến thể của nó thì cái típ tế bào nhỏ và cái típ bào dạng lympho bào ấy, thì cái típ này nó có thể gặp tới 15%. Alors, ce lymphome, ça peut être un piège parce que c'est un lymphome T, il exprime des molécules cytotoxiques, mais en général, il a un programme T qui est nul. Souvent, dans au moins 50% des cas, il n'y a pas d'expression de CD3, 5, 2, 7. Parfois, il y a du CD4. Et donc, vous pouvez manquer de diagnostic, surtout que cette tumeur qui ressemble à une métastase ou à un mélanome ou à autre chose, eh bien, manque aussi l'expression de l'antigène commun lymphocytaire, CD45, souvent. Et surtout qu'il est souvent EMA+. Donc, si vous avez une tumeur pseudo-métastatique, eh bien, si vous pensez que ça peut être un lymphome, vous faites d'emblée CD30 et non pas CD45 ou CD20 ou CD3. Cái chỗ này quan trọng, nó là lympho T nhưng mà nó lại biểu hiện âm tính của hầu như là hầu hết tất cả các cái antigen của T, đấy 4 thì có thể biểu hiện ý. Thế nhưng nó âm tính với B rồi, thế thì rất khó. Vậy thì khi mà đứng trước một cái nhưng nó lại biểu hiện EMA dương tính, thế thì và nó lại rời rạc đứng trước một cái nghĩ đến đôi khi nó biểu hiện LCA, đôi khi đấy cũng không phải là hoàn toàn. Thế thì đứng trước một cái người ta nghĩ lympho T là giúp ta lên cái lời khuyên là đây là CD30 để chúng ta không bỏ sót và đoán nhầm là các cái loại cạnh hoặc là carcinoma. Alors la clinique est importante puisque c'est un des rares lymphomes avec le lymphoblastique qui survient chez l'enfant et l'adulte jeune. C'est très rare de faire ce diagnostic à 70 ans. C'est plus souvent à 20 ans, 30 ans, 40 ans, ou chez l'enfant. Et d'autre part, la présentation clinique, c'est souvent des adénopathies, mais il peut y avoir des atteintes extraganglionnaires, notamment la peau. Et c'est essentiel de faire ALK, parce que vous voyez que ALK définit un meilleur pronostic. Je vous ai montré que tout à l'heure, tous les lymphomes T étaient là, à 30% à 5 ans,
Alors que celui-là, chez l'enfant, c'est 90% de survie avec la chimiothérapie. Tiếp nữa thì cái biểu hiện cái tuổi trẻ con hoặc là tuổi trẻ thì là hai gặp rất hiếm, rất hiếm khi sau 70 tuổi trở lên, và đấy là cái loại Udifol này thì hay gặp ở người trẻ và trẻ con. Cái thứ hai nữa là hay gặp mà cái biểu hiện lâm sàng như là to, có thể ngoài ở bên chẳng hạn. Và chúng ta không được quên là tức là ALK, thì ALK là cái thuốc tiết lợi của cái u này. Thì ALK mà dương tính thì rất là tốt, thì chúng ta biết UT là cực xấu, nên khi mà có ALK thì nó sẽ làm tiết lợi. How is the EMA? Pardon, sorry. EMA, how is EMA? Oh, EMA. EMA, it's often positive. It's often positive, so it can be misleading with the carcinoma because it's EMA positive. So it can be misleading. You should think of this possibility and do CD30 in every case where you see that protein response is negative, psychotherapy is negative, etc. So then you can cure the patient. Look here, fantastic. Bác sĩ tờ có hỏi là ý nghĩa của EMA thế nào thì ông là dương tính án dương tính, và cái điều đó là rất quan trọng để phân biệt hoặc nhầm lẫn với lại ung thư biểu mô kém điều hóa, là ung thư kém điều hóa EMA có thể dương tính. Et d'autre part, hier, on a parlé de traitement ciblé avec un oncologue d'Australie. Eh bien, CD30 est ciblable avec un anticorps monoclonal qui s'appelle le brintuximab, anti-CD30. Et vous savez qu'il y a les inhibiteurs de ALK dans les cancers du poumon qui sont aussi utilisés et qui peuvent être utilisés chez des malades en rechute ou en progression. Oui. In English or in Vietnamese it will be difficult, but ALK1 c'est mieux que... On peut utiliser celui du poumon, mais nous on a les deux parce que prétend que celui-ci est plus sensible. Enfin si vous n'avez pas, si vous avez celui du poumon, je crois, vous avez le 4. Donc si c'est les deux, c'est ALK staining, ALK1. Et ça suffit, il n'y a pas besoin de faire de biologie moléculaire. Bác sĩ Thanh hỏi là có cái ALK nào ấy, là vì là chúng ta có cái ALK của phổi, đây là mức 3 chúng ta biết là điều trị đích của phổi, nhưng mà cái này là khác, là hai loại thần khác nhau. là ALK 1 nhưng mà nếu có cái thì có thể test cả hai đều được. Cái ALK1 thì là tốt nhưng mà là khác hoàn toàn. Còn đấy là CD246, cái colon nó khác nhau. Đấy, kia là DNF3, đấy đó là của điều trị đích. Thế thì cái ALK nó còn có ý nghĩa nữa là để điều trị đích trong vấn đề ung thư. Chính vì ông đó là điều trị đích, nhưng bác sĩ Thanh hỏi là nó có ý nghĩa hay không, là bởi vì nó cũng có ý nghĩa trong điều trị đích. Cái thứ hai là nó có cả cái đích điều trị đối với CD30. Voilà, cette diapositive résume juste le phénotype. Hein, souvent EMA+, CD30+, cytotoxique, mais souvent les marqueurs T sont fatigués, comme vous. Et voilà, même quand CD45, CD20 et CD3 sont négatifs et EMA positif, un lymphome anaplasique est toujours possible. Et donc, pensez à faire le CD30. Thì có cái nhắc lại là chúng ta luôn nhớ là một cái Udifol nó rất là mất hiệu quả. Các cái dấu ấn khác hoàn toàn là không ý nghĩa. EMA đôi khi là không có được không, nhưng mà chúng ta chú ý phải là CD30. Đây cái thấy mà cái vào nó rời rạc là chúng ta làm CD30 rồi chắc là. Alors, si vous avez le même lymphome, exactement, qui est CD30+, avec des grandes cellules bizarres, toutes les cellules sont CD30, mais n'est pas ALK en immunohistochimie, attention, utilisez un témoin positif externe pour ALK, pour être sûr que l'immuno ait bien marché, parce que normalement, il n'y a pas de cellules normales positives, donc on n'a pas de contrôle interne. Mais si c'est le cas, si c'est ALK négatif, CD30+, et une morphologie compatible, et bien à ce moment-là, ça devient un lymphome anaplasique à grandes cellules, ALK négatif, c'est tout. Le pronostic est un peu moins bon, même significativement moins bon,
Et l'âge est souvent plus élevé. C'est une maladie qui est plutôt du sujet adulte mûr, voire âgé. Trước một cái ca này thì chúng ta được làm A, nhưng mà chúng ta chú ý là khi làm dịch ấy, chúng ta phải có chứng ngoại, không có thì cái ARK đôi khi là nó cũng dương tính cái yếu tố khác, không phải là tế bào u được. Thế thì chúng ta phải làm chứng ngoại thì chúng ta thấy là cái tế bào u này nó dương tính CD30 thì nó phải âm hay dương thực sự với lại cái ARK. Thì ta thì cái này nó kết luận liên quan đến điều trị, nếu không có thì chúng ta sẽ làm các cái FISH để người ta khẳng định. Thì lúc đấy là FISH thì đương nhiên là khẳng định là ARK âm. Alors, quand c'est un lymphome anaplasique ALK négatif, maintenant on a décrit qu'à peu près un tiers des cas comportent une autre anomalie qui est pas ALK, mais qui est un réarrangement de DUSP22. Mais c'est encore une entité provisoire, donc vous pouvez à la rigueur oublier ça. Pour l'instant, il n'y a qu'une seule façon de détecter le réarrangement de DUSP22, c'est de faire la fiche. Voilà. Mais bon, ça veut dire que derrière ces lymphomes anaplasiques ALK négatifs, il y a probablement une hétérogénéité génétique avec un groupe qui est DUSP22 réarrangé, qui a un profil particulier, et un groupe qui est DUSP22 non réarrangé. Je ne sais pas trop ce que c'est. Ngoài cái yếu tố ARK ra thì một cái yếu tố khác là DUSP22 cũng có thể có hiện tượng tái sắp xếp trong cái 25-40%, bởi vì cái nguyên nhân sinh bệnh lúc đã có nói sinh bệnh các cái chuyển đoạn đó và nó cái tái sắp xếp thì phải dành cái yếu tố này. Alors, je vous ai dit tout à l'heure, hein, c'est très très important de faire ALK, parce que vous voyez que les cas qui sont ALK positifs vont nettement mieux. Et on dit que ceux qui sont DUSP22 réarrangés iraient un petit peu mieux que les non-DUSP22 réarrangés et non-ALK, non rien. Voilà, mais c'est encore, je dirais, provisoire. Tại sao người ta lại tìm những cái chẩn đoạn này thì là ngoài cái ARK thì cái yếu tố kinh nghiệm sống là khác biệt hoàn toàn, thì cả cái chẩn đoạn thứ hai này DUSP22 này nó cũng có kinh nghiệm sống tốt hơn. Alors, je vous ai dit qu'il y avait, alors je ne parlerai pas des cutanés, hein, vous savez, qui forment un continuum avec la papulose lymphomatoïde, mais je parlerai de ceux qui surviennent au contact d'un implant mammaire. Alors j'imagine qu'au Vietnam, il y a aussi des femmes qui ont des prothèses mammaires, soit pour des raisons cosmétiques, soit pour des raisons de reconstruction après chirurgie pour un cancer. Et ces femmes ont un risque de développer un lymphome anaplasique qui survient le plus souvent dans le liquide et à la surface d'une capsule périprothétique. Là, c'est l'implant mammaire, la prothèse. Vừa tôi đã nói với các bạn là cái UFO ở da bây giờ nó liên quan các cái vú, đặc biệt là những trường hợp mà người ta cấy các cái vật liệu nhân tạo là túi là nặng, thì cái nó rất hay liên kết với cái túi ngực này, thế thì nó hoặc là ở cái dịch ở trong cái vùng biên giới giữa cái túi này với cái da hay là trên bề mặt của cái túi này. Và đây là một cái loại UFO T, nó là rất đặc biệt, liên quan đến cái chuyện đặt túi ngực. Thế nào cho nên là chúng ta thì tôi cũng được ở chỗ tôi có mấy trường hợp là cứ bắt từng tìm nhưng mà tôi chưa tìm thấy ca nào là đặt túi trong họng. Thế thì người ta cứ nghĩ đến là Tây đã thông báo rồi, nhưng mà tôi không tìm chắc mắt là chưa. Thế khác là ca thì có thể nhiều hơn. Em thử hỏi xem nó có thành khối không? Nếu mà u lympho đấy nó có thành khối không? Chưa chắc là chưa hồi kia. Cái thành khối đó, xem là nó có rất tinh dịch không? Phải chẩn đoán một cách nào? Chủ yếu của nó là ta, chủ yếu là nó sinh ra một cái phản ứng của viêm mãn. Ah non, c'est pas massif, non. Non, it's a good question. It's not so easy because you must know it exists if you want to recognize. Because, because when it is inside too, you have just the cell within the fluid which is between the implant and the inflammatory tissue, which is periprotective, or usually at the surface of the capsule.
And this is just a CD3 staining, CD30 staining, which shows that the cells are lining at the surface of the. Pardon, j'ai switché au français, en anglais, mais c'est pas grave. À la surface de la capsule. Et la forme tumorale, par contre, elle est de plus mauvais pronostic. Vous voyez la forme in situ, hein. On enlève l'implant mammaire, on enlève la capsule et on surveille. Wait and watch. La forme tumorale, par contre, comme vous voyez ici, ça ressemble, avec un infiltrat réactionnel, ça ressemble un peu à un Hodgkin, sauf que les cellules ont un phénotype T, CD30+, hein, bien sûr, comme les cellules de Steinberg, mais néanmoins, ça n'a pas, c'est un phénotype T, et a plus mauvais pronostic et nécessite un traitement. Giáo sư Hạnh có hỏi là nó có bao giờ biểu hiện một cái khối không, thì mọi người rất hiếm. Hầu hết là nó biểu hiện trong cái dịch đấy, hoặc là nó xâm nhập vào toàn bộ bề mặt của cái túi đó, đấy, và trong viêm, nó biểu hiện lan tỏa, nó gọi là IC2 rồi như vậy. Alors, je ne vais pas vous raconter la physiopathologie de cette maladie, je pense qu'on n'a pas le temps, mais c'est une maladie très intéressante puisqu'on a une prolifération T cytotoxique au contact probablement d'un corps étranger qui est la prothèse mammaire. Mais en tout cas, ce que vous devez savoir, c'est que beaucoup d'autres lymphomes T que des lymphomes anaplasiques peuvent exprimer CD30, notamment les lymphomes NKT de type nasal, ou les lymphomes T associés à une entéropathie, ou même des lymphomes T NOS. Như chúng ta đã biết ấy, thì ngoài cái lympho T anaplastic ra thì còn nhiều loại lympho T khác nó cũng dương tính CD30. Như ở đây là lympho T ở mũi họng, lympho T ở vùng tiêu hóa, lympho T ở các cái vị trí ở ngoài khác nữa. Thì đấy là một cái vấn đề thách thức là nhiều vị trí cũng biểu hiện CD30. 30. Et même d'ailleurs des mycoses fongoïdes transformées ou des papuloses lymphomatoïdes au niveau cutané vont exprimer ces défauts. Như là chúng ta biết thì trong chứng bé, trong lympho thì nó biểu hiện CD30, đấy là một yếu tố chúng ta. Alors, pour relax, si vous suivez, Un petit quiz. Un jeune homme, c'est très jeune pour un homme, 35 ans. 35 ans avec une masse sinonasale. La morphologie, vous voyez, des grosses cellules affreuses. CD20-, 3-, 4-, plus ça veut dire que les cellules réactionnelles sont positives, c'est les 8-, mais un profil cytotoxique. Et vous voyez ici le CD30. Anaplastique, lymphoma, or non. HPV associé. HPV associé. Đây là một trường hợp mà người đàn ông trẻ 35 tuổi và có bệnh khối của bụng, xoan và tế bào nó rất là tế bào rất là bất thường, to nhỏ không đều, và biểu hiện miễn dịch thì hầu hết là cấp tính. CD30, CD20, CD3, CD4 và CD4. CD3 est un peu positif. CD3 est un peu positif. Và CD3 thì đôi khi sẽ dương tính, đôi khi dương tính thôi, nhưng mà CD30 dương tính rất mạnh. Qu'est-ce qui manque là, qu'il faut faire? Vous êtes au Vietnam, c'est une tumeur sinonasale chez un homme de 35 ans. How about CD5? CD5, yes, CD5 will be negative. Negative. CD56? 56 might be positive. Maybe Often. positive. Often will be positive. What else you need? What is the key? EBV. EBV, yes. Look, Oh. it's not HPV, it's EBV, nasal NKT cell lymphoma. Ok? Đấy, và đặc biệt là đối với cái u lympho T ở vùng mũi này thì nó kết hợp rất là chặt chẽ với EBV, và đây là mà lai tại chỗ. Donc ce qui compte pour faire le diagnostic, c'est vraiment un diagnostic intégré, la morphologie, le phénotype, la clinique, et puis l'anomalie moléculaire. Le BV, c'est un driver oncogénique. Vậy thì các cái bước chẩn đoán là chúng ta phải phối hợp các cái bước chẩn đoán, thứ nhất là biểu hiện lâm sàng, vị trí, hình thái,
CD30 và chúng ta làm xét phân tử đối với EBV thì nó sẽ đưa ra được cái định hướng chẳng hạn. Alors, ça va pas très vite, mais on va essayer d'accélérer peut-être un petit peu. Ça va là jusqu'à présent? Vous êtes réveillés encore? Là, on va pas après déjeuner, ne dormez pas. Alors, les lymphomes TFH. Est-ce que quelqu'un a entendu parler des TFH? Je pose la question. Je pose la question s'ils connaissent les TFH. Về hỗ trợ nam. Về hỗ trợ nam. Très peu, très peu. Về hỗ trợ. C'est, Vous allez bien savoir. Vous allez bien. Voilà. Alors, ces lymphocytes TFH sont les lymphocytes T qui sont dans le centre germinatif. This is the staining with CD3 or ICOS PD1. Donc, dans le centre germinatif, il y a les cellules B, je vais montrer hier, mais il y a aussi quelques lymphocytes T. Et ces lymphocytes T, ils sont nécessaires pour que les lymphocytes B se différencient en plasmocytes ou en cellules B mémoire. Voilà. Các bạn có biết là cái tế bào cái TFH là chúng ta hình dung đây là một cái tế bào T nhớ. Cái tế bào T nhớ này ấy, thì nó thường ấy là nó sẽ xâm nhập vào trong cái vùng tâm mạch. Alors, ces lymphocytes TFH ne sont pas très très nombreux en apparence, mais ils donnent naissance aux lymphomes T les plus fréquents, qui sont maintenant regroupés dans une catégorie selon les classifications OMS ou ICC, qui est la catégorie des lymphomes TFH, et qui comporte l'ancien lymphome angio-immunoblastique, lymphome T angio-immunoblastique, mais aussi des lymphomes T qu'on appelait autrefois NOS, parce qu'ils ne ressemblaient pas à des angio-immunoblastiques. Il n'y avait pas de vaisseau, il n'y avait pas de polymorphisme, mais ils ont une origine TFH avec un phénotype TFH. Et même certains d'entre eux peuvent ressembler à des lymphomes folliculaires. Les cellules T s'amplifient à l'intérieur du centre germinatif et repoussent les B. D'accord? Et c'est ce qu'on appelle le follicular type. Cái phân loại của tổ chức y tế thế giới thì cái tế bào T nhớ này thì nó được xếp vào trong cái bệnh gọi là lympho T miễn dịch mạnh và nó biểu hiện trong cái nhóm đó. Cái nhóm thứ hai nữa là cái lympho T tế bào nhớ mà không có đặc hiệu. Cái thứ ba là lympho T nhớ mà tiếp tâm nang. Alors pourquoi on a regroupé tout ça ensemble? C'est parce qu'on a vu que toutes ces formes-là avaient un phénotype TFH, avaient un profil phénotypique de type TFH et aussi une signature génétique de type TFH. Alors les marqueurs TFH sont CD10. Et CD10, c'est le marqueur des cellules B du GC, du centre germinatif, mais c'est aussi un marqueur des lymphocytes T du centre germinatif. Mais aussi BCL6, qui est aussi le facteur de transcription des cellules B du GC, mais aussi des TFH, CXL13, PD1 et ICOS. Ngày nay thì ba cái này thì xếp vào một nhóm và người ta cho rằng là đây là một cái loại lympho T tế bào nhớ. Đấy, người ta xếp cả ba cái này nó đứng dày dặt trong cái phân loại của thế giới và cái nhóm là nó mang cái biểu hình của tế bào T nhớ và cái marker có giá trị thì để trong chẩn đoán cái tế bào T nhớ này đó là CD10, BCL6, PD1, ICOS và Oui. Donc, vous avez compris que la cellule TFH normale, elle joue, elle dialogue tout le temps avec les B. Donc, c'était normal que le lymphome T angio-immunoblastique, qui, comme son nom l'indique, est caractérisé par la présence de beaucoup de plasmocytes, de cellules B, d'immunoblastes, soit la cellule d'origine de ce lymphome T. Như chúng ta đã biết thì tế bào T nhớ bao giờ nó phối hợp nó với lại rất nhiều các cái tế bào tương bạn. En plus, on peut voir dans certaines formes qu'on dit précoces, les cellules tumorales du lymphome T angio-immunoblastique, qui sont ici en rouge avec PD1, qui sont autour du centre germinatif
reconnus par le PAX5 pour les lymphocytes B et les cellules folliculaires dendritiques pour CD21. Et en plus, cliniquement, les malades ont souvent une hypergamma-glulinémie, des signes d'irritation du système B, avec des plasmocytes qui circulent, une hypergamma-glulinémie, des anomalies auto-immunes avec parfois un test de Coombs qui est positif. Về mặt cái tế bào cái UDP cái tĩnh mạch thế giới này thì nó có cái cấu trúc rất là đặc trưng đặc biệt, đấy là nó sẽ có cái vòng ngoài là cái biểu hiện của PD1 quay xung quanh là cái vùng mà có tế bào lympho B và tế bào tâm nang là tế bào có dương tính với CD21 là tế bào bóng và tế bào Nhấn ngang. tâm nang là Vẫn đang. Alors cliniquement, Nó sẽ là nhấn ngang. và cái nữa là nó sẽ biểu hiện thường là nó sẽ có cái biểu hiện là có cái bệnh cái miễn dịch và nó sẽ tăng chế tiết cái miễn dịch và thường là cái phản ứng cô mà alors cliniquement les malades, Đúng rồi. cliniquement les malades sont généralement, c'est pas une maladie de l'enfant. On ne fait jamais le diagnostic de lymphome TFH avant 40 ans au moins, et c'est plutôt 60-70 ans. Et les malades, généralement, ils ont une maladie disséminée, mais ce n'est pas des très gros ganglions, c'est des ganglions un petit peu partout, avec des signes B, et souvent une petite atteinte cutanée, un rash cutané. Ce qui fait que les malades, ils sont vus pas toujours en hématologie, mais en médecine interne, en médecine clinique et en dermatologie. Chúng ta chú ý nữa là đối với cái loại u này chúng ta không bao giờ chẩn đoán được những người dưới 45 tuổi, nó thường là 60 trở lên. Đấy là cái biểu hiện lâm sàng. Cái thứ hai nữa là nó có biểu hiện thường đã là thành to khắp nơi, thì toàn là giai đoạn 3, 4 nếu mà tính theo cái giai đoạn của lâm sàng. Cái thứ ba nữa là nó biểu hiện da và các cái sán đỏ ở da, và cái thứ tư là có hội chứng B, và cái thứ nữa là có hội chứng dịch và làm các cái phản ứng dịch đối với lại cái phản ứng con là sẽ tính. Alors pour faire le diagnostic, il y a la morphologie d'HES, et puis utiliser éventuellement les marqueurs TFH, dont CD10 et BCL6 que vous avez dans vos laboratoires. Et puis la morphologie, des fois, les cellules tumorales ne sont pas très grosses, au contraire du lymphome anaplasique, parfois peuvent ressembler à des lymphocytes normaux, ou avoir un petit aspect ici, comme je dis moi, en œuf sur le plat, fried eggs, avec un large cytoplasme clair et un petit noyau. Về mặt hình ở nhà học thì cái tế bào này nó cũng không quá là bất thường nhiều đâu. Nó có một cái tế bào hơi to một tí và vào tương rộng, là sáng hạt nhân, nó hơn phát hiện như hạt nhân. Đó, đấy thì nó không quá bất thường. Cái thứ hai nữa là dùng các cái marker miễn dịch thì chúng ta thấy là CD10, BCL6 là hữu ích. Alors hier on a discuté un petit peu l'intérêt du moléculaire pour faire le diagnostic des lymphomes. Là c'est un lymphome un peu compliqué parfois à faire le diagnostic. La mise en évidence d'une clonalité T peut être importante pour le diagnostic parfois. Et puis de même que l'analyse génétique avec un séquençage, notamment il y a une mutation hotspot de ROA qui est présente dans à peu près 50 à 60% des cas, qu'on peut détecter avec juste une PCR classique. Chúng ta sẽ bàn một tí về các yếu tố sinh học phân tử của UDP, vì yếu tố sinh học phân tử của UDP nó rất là phức tạp. Và như chúng ta biết thì Alors la clonalité T, c'est normalement chaque lymphocyte T réarrange les gènes du récepteur T qui sont sur soit le gène gamma, soit le gène bêta, sur le chromosome 14 ou sur le chromosome 7. Normalement, il y a des gènes V, alors je n'ai pas les diapositives ici, V, D, J et partie constante. Et normalement, chaque lymphocyte T a un profil différent quand il est réactionnaire. Quand il est un lymphome, évidemment, tous les lymphocytes T ont le même réarrangement VDJ. Et ça, ce réarrangement, on peut le mettre en évidence avec une PCR classique qui marche sur un prélèvement effectué.
Tức là cái coronalité là giúp cho mình vì bộ y tế bào T khi mà nó rất là nhiều dòng cái chuỗi xác định ở tên rồi khác nhau, biết nếu là là thực thì sự nó dòng mỗi tế đều bào có lượng sẽ sắp xếp năm gen nhóm vì khác nhau. Khi mà trong u ấy thì dùng các cái kỹ thuật sinh học phân tử thì biết được là các cái dòng đấy chỉ có một dòng thôi, rất là nhiều tế bào thế nhưng mà chỉ có một cái sắp xếp gen như thế thì chứng tỏ đấy đơn dòng là dòng tăng dòng sinh là u chứ không phải là tăng sinh tế bào nó sẽ trong phải kia. đa dạng. Cái đấy là rất là quan trọng trong nhiều trường hợp mà mình không thể phân biệt được là phản ứng hay là u. Bây giờ phân tử Vous avez compris? còn làm coronalité về hình ảnh nhất Oui. Professionally, thì không có nghĩa nhiều. modern the T follicular hyperlymphoma with the follicular type similar morphology follicular lymphoma T cells. How about distinguish from this From the what? From the follicular lymphoma T cell, not B cell? not from the B. How do you Yes, differ? yes. By the phenotype. Look here. Here you have the three, les trois aspects du lymphome TFH. Donc 80% des cas sont de type angiomyoblastique. Il y a des vaisseaux, il y a des grandes cellules. C'est le bazar. Plus on grossit, moins on prend. Là, ici, vous avez le groupe qui s'appelle de type NOS, où ça ressemble à un lymphome T avec rien de particulier. C'est pas un anaplasique, parce que c'est pas des très grosses cellules marques, et c'est pas CD30 toutes les cellules, et c'est pas, il n'y a pas les vaisseaux, il n'y a pas les éosinophiles, il n'y a pas les plasmocytes, c'est que des cellules tumorales, mais il y a un phénotype TFH, et parfois il y a même quelques biblastes EBV. Et puis vous avez le follicular type qui est très rare. Les cellules tumorales, au lieu de disséminer dans le ganglion, eh bien elles se regroupent à l'intérieur des follicules, elles chassent les baies, elles remplacent les baies, et c'est comme un lymphome folliculaire B, sauf que les lymphocytes tumoraux ne sont pas CD20, mais CD3. D'accord. Như chúng ta đã biết thì cái nhóm UT, tế bào lympho T nhớ thì có 3 típ này. Thì cái típ này là chiếm miễn dịch mạch này, thì kinh điển thì chiếm đến trên 80%, cũng may mắn là nó chiếm trên 80%, nên là chúng ta và nó có hình ảnh đặc trưng về mô hình học, đấy là nó gắn với lại cả cái mạch này và nó có hình ảnh rất đặc trưng ở đây, nó xếp bảng và gắn với các cái mạch máu này, đấy là cái nhóm mà trên 80%. Cái nhóm này ấy, thì nó cũng biểu hiện của tế bào T nhớ nhưng nó không có một cái đặc trưng gì để bố cả, đây là người ta không thể, nó rất là khó như vậy nên là nó không anaphylactic, nó cũng không phải là cái loại khác. Thế thì người ta không có cái gì để người ta chẩn đoán là cái nhóm này là có nhất này. Thế còn cái này thì nó giống hệt như là một cái, may mắn là cái này là cực hiếm, thì nó giống hệt như là cái Unifuna, nó cũng cuộn hình nam rồi nó cũng sáng hơn tí. Thế thì cái này là virus, nó nhiễm con virus HTLV1 đấy, thì cái con này thì nó cực kỳ hiếm nên là thôi mình khó hành có thể gặp phải nhầm, thì lúc đấy nó không có biểu hiện Unifuna thì có thể ta nghĩ đến cái bảo lympho T nhớ. Vậy cũng cái này chiếm 80% rồi, còn hai cái này nó chỉ còn 20% nữa, thì chúng ta thấy là hai cái subtype là rất là khó. Alors, quelques images, ne vous inquiétez pas, ça va être simple là. Quelques images histologiques. Donc le lymphome T type LAI, on est chez une femme relativement âgée, souvent, je ne sais pas pourquoi ça passe mal ici, vous avez le signe du sinus. Vous avez le signe du sinus, vous avez le signe de la girafe. Regardez la girafe. Alors le signe du sinus, ça veut dire que souvent, la tumeur, elle se développe aussi à l'extérieur de la capsule, du sinus, au niveau de la capsule, mais en respectant le sinus, souvent. Les vaisseaux sont souvent très développés, sont hyperplasiques, et les cellules tumorales, on ne les voit pas très bien. On voit qu'il y a des grosses cellules, que peut-être il y a des petites cellules un peu claires, mais globalement, on a du mal à les voir. Et sur le plan immunohistochimique, les 3 ingrédients de la maladie sont les 3 ingrédients qui sont dans le centre germinatif du follicule, c'est-à-dire les cellules T CD4 tumorales, les cellules folliculaires dendritiques qui sont hyperplasiques en dehors du follicule, et puis des grosses cellules B qui sont souvent, mais pas toujours B. Và trường hợp này thì